Phật. Hôm nay là buổi sáng ngày 13 tháng 2 năm Quý Mão. Đạo tràng Phật tử chùa Bảo Sơn, chùa Bầu Phật Quang Từ với sự hướng đạo của sư phụ chúng con là Thượng tọa Thích Thanh Lâm. Bà Học là phó ban hộ từ của chùa Bảo Sơn, chùa Bầu, là người con Phật, là người đệ tử của sư phụ, là vì đại hộ pháp cho sư phụ, cho chùa Bảo Sơn và chùa Bầu. Đây là tất cả các thành viên của đạo tràng Đức Phụ Sư Lời, ban trợ điểm Sen Vàng, từ chùa Bảo Sơn, chùa Bầu và các Phật tử tại thành phố Bình Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Đây là cư sĩ Phước Tình, huynh đệ từ thành phố Hồ Chí Minh cùng với cô Ngọc Mai, huynh Lâm Đạt và huynh Lệ Hoàng ra đây để trợ duyên tu với sự chỉ dạy của sư phụ Thích Thanh Lâm. Chúng con đã rộng kết phát duyên. Hôm nay là về cộng tu tại nhà bà Học. Đây là Phật tử Kim Thị Học, xin quý vị dành một tràng pháo tay lớn. Và bây giờ xin dành cho tất cả chúng ta một tràng pháo tay lớn. Quan kiếp trước là Học thành tựu công đức hộ pháp, thành tựu công đức niệm Phật, một đời về Tây Phương Cực Lạc. Kính chúc sư huynh, chúc đại chúng các bà các mẹ thật nhiều sức khỏe, một ngày tu an lạc tại tòa nhà PCI trực thuộc tập đoàn PCI số 8A, đường Ngô Quyền, phường Ngô Quyền, thành phố Bình Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Mời quý vị đồng tu online tùy hỷ thấy nghe vui theo tu tập cùng với chúng con. Một lần nữa xin cảm ơn và tri ân sự tán thán, sự động viên của tất cả đồng tu đã luôn mong muốn đạo tràng Bình Yên chúng con livestream chia sẻ những cái chương trình tu tập. Và cái đạo tràng chúng con xin được cảm ơn. Mời đại chúng vào mời khóa chuyên tu. Con xin thông chi vào bây giờ chúng ta sẽ vào thời khóa tu tập. Đúng 11 giờ dừng, đại chúng sẽ thọ trai, sau đó chỉ tịnh nghỉ trưa. Đúng 1 giờ 30 chúng ta sẽ bắt đầu tu buổi chiều. Lần này bà Học tha thiết mong muốn sư huynh đại chúng sẽ tu 1 ngày ở tại đây, vì bà Học chuẩn bị rất là công phu để đáp lại tấm chân tình đó, cho nên là chúng con đã nhận lời bà Học và đại chúng là sẽ tu tập 1 ngày an lạc. Chiều và trưa thì chúng tùy nghi để thay đổi, những chúng mới chúng cũ họ sẽ tự đến, để sau đó chúng ta chỉ vào tu thôi. Dạ xin mời sư huynh. Kính mời đại chúng về tập học.
A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật.
Đà Phật.
A Di Đà Phật.
Phật.
thành tâm khấn xin luôn bình an giữa
chỉ là những nắng trên đời chỉ là mây mối, những lời ghen của thế nhân chỉ làm em như khổ đau, chỉ làm bao ân oán càng thêm sâu. Cầu xin quan thế ơn cho tâm hồn còn lúc sáng trong, cầu xin quan thế ơn cho cõi lòng con cùng với nhau, và con xin khắc ghi những lời dạy từ bi chiếu soi, nguyện bình yên quy dưới chân người. Những khối cái tim tình chỉ là nói, những ly nắng trên đời chỉ là mây khói, Cái ông bố này. những lời biện của